Wow, xịn sò ha. Dạ, đây là cá mới đẻ luôn, tầm 22 ngày tuổi. Lần đầu tiên mình được thấy con ba đuôi mà size này mà nó nhiều khủng khiếp tới cỡ này. Ok, xin chào tất cả anh chị em, thì mình là Tuấn đây. Chúng ta lại gặp nhau nữa rồi ha. Thì chúc anh chị em một ngày vui vẻ, nhiều năng lượng. Và hôm nay thì Tuấn đang có mặt tại quận 9 ở Long Phước. Khu vực này là mình có bảo tàng áo dài nè, rồi phim trường Long Island. Thì ở trên đây mình khám phá ra một cái trại cá cũng khá là hay. Thì bây giờ mình mời anh chị em theo chân mình ha. Ok, let's go. Ok, và bây giờ chúng ta đi vào bên trong trại các bạn ha. Thì ở ngoài đầu đường đi vào nó cũng khá là xa. Và mình đã vào đây một hồi, anh em cũng trò chuyện với nhau rồi. Hello em. Hello anh. Bạn này tên là Mỹ. Thì anh em quen biết, được gặp nhau qua một lần mà mình đi tham quan trại cá. Giờ anh em mình gắn mic đi cho nói chuyện cho nó dễ. Thì hôm nay cũng rảnh rỗi, cái anh tới đây chơi. Thì nhà anh cũng gần đây. Dạ. Anh ở Trường Thạnh á, rồi cái đi ngang đây chơi. Thì hôm nay không biết là em Mỹ có thể dắt anh và các bạn đi vòng vòng tham quan cái trại cá vàng của mình không? Dạ được chứ anh. Anh cứ vô đây coi những con cá size lớn trước anh. Size lớn ha. Dạ, đây là những cái size lớn. Góc này dễ quay hơn không? Dạ được. Wow, xịn sò ha. Dạ, đây là cá mới đẻ luôn. Là mới đẻ luôn hả? Dạ, mới đẻ luôn. Ô, trứng ở dưới kìa. Wow. Cái ban này cưng ha. Dạ. Đẹp quá trời. Những cái này được 9 tháng. Đẹp quá. Cái size này là cũng cỡ cùm tay mình đó các bạn. Size này là size sinh sản ha? Dạ, cá này là cá giống em hay là cá cá giống anh? Cá giống hả? Dạ, là size sinh sản luôn. Ủa bình thường nó sinh trong đây như vậy rồi nó sẽ ăn hết em hả? Dạ đúng rồi anh. Đó, nếu như mà mình để ngoài đây, trong đây trong hồ này nó sẽ ăn hết. Bắt buộc mình phải đem ra ngoài. Hoặc là mình có một cái màng nào đó, cái màng như là cái lưới mình bỏ vô, bắt buộc trứng nó dính trên kia, nó cá trống nó không ăn được, không ăn được trứng. Bắt đầu cá trống nó xả tinh nó thụ luôn trong đó. Còn em là em ở đây là em ép tự nhiên, em ép nhân tạo, nên em phải bắt cá ra. Tức là em bắt cá ra ngoài. Dạ đúng rồi. Bắt ra ngoài rồi em làm sao nữa? Em bắt cá ngoài em sẽ xả tinh trước. Xả tinh trước rồi xong rồi mình mới xả trứng. Mình quậy đều ra cho trứng với tinh nó hòa tan lại. Dạ. Hay quá ha, kỹ thuật ha. Dạ. Chứ anh nghĩ đâu là mình giống như là cá beta, mình cái bỏ 2 con vô cái nó tự động nó quần nhau. Dạ, này không có. Tức là mình phải tự mình giống như mình đỡ đẻ vậy đó. Dạ đúng rồi, giống như mình đỡ đẻ vậy á. Nó có 2 cách là để ép cá. Một cách là ép tự nhiên, một cách là ép nhân tạo. Tự nhiên trong đây là mình sẽ để cho nó đẻ như vậy. Dạ. Nhưng mình phải thả cái lưới. Dạ đúng rồi. Cho nó đẻ dính trên lưới. Dạ. Nhưng mà xác suất thì tụi này nó ăn cái trứng nó vẫn có đúng không? Dạ vẫn có. Rồi khi mà cá con nở ra, cái con nó đẻ vô đó thì mình sẽ vớt ra ngoài, chứ mình đâu có để cá con nở trong đây. Nếu như mà lúc mà cá nó đẻ xong, nó thụ tinh xong, mình đem hết lưới ra ngoài luôn. Mình bỏ riêng một chỗ, mình sủi oxy là nó sẽ nở. Tự nở. Wow, cũng cầu kỳ ha. Một đặc điểm mà mình thấy ở những bạn cá vàng đó, đó là cái địa điểm nuôi các bạn nè, cái nơi nuôi của các bạn nè rất là ngăn nắp ha, sạch sẽ ha. Tại vì cái con cá vàng này theo anh biết là nó thích sạch sẽ. Dạ đúng rồi. Và cái hồ cũng rất là khủng khiếp bạn, rất là lớn ha. Các bạn thấy những cái hồ dưới đây nè, nhìn mê luôn á. Hầu như là trại cá vàng nào mình thấy cũng vậy, trại rất là lớn và cái không gian nuôi người ta cũng rất là đã. Rồi mình đi tiếp chỗ tiếp theo đi. Ok. Đây là anh qua size này là size cá tầm 2,5 ngón tới 3 ngón. Đây là ganh chu. 2,5 ngón tới 3 ngón. Ranchu. Ồ, cái lồng này mình để làm gì ta? Dạ cái lồng này để trùng anh. Để trùng à? Dạ đúng rồi. Lồng này người ta kêu là cái đồ lọc trà. Nhưng mà để trùng rất là hợp lý. Ngon lành hen. Dễ thương. Mấy bạn cá vàng á, của những người mà nuôi chuyên nghiệp á, thì mình thấy có một cái biết đặc điểm á, là thứ nhất là nó rất là đẹp. Thứ hai á là nó cái cơ thể, cái body nó rất là tròn ha. Dạ đúng rồi. Rất là mập ha. Không bao giờ mà nếu mà cá nhân một người mà mới chưa chơi cá vàng bao giờ, không bao giờ mình thấy có người nào mà nuôi được con cá mà nó u gì hết á. Dạ. Hầu như là phải rành lắm, rồi chế độ dinh dưỡng rồi các kiểu nữa nó mới đẹp như vậy.
Mà tụi này nó đẹp á là do là gen mình sinh ra nó đẹp như vậy hay là do mình form đây? Một phần là do gen, thứ hai là phải mình form, thứ ba là môi trường nó ổn định này đó. Nó mới trở lên con cá mập mạp mũm mỉm được, nó mới đẹp lên cá. Nhưng mà đẻ ra là nó tỷ lệ đẹp nó vậy nó cao không hay là? Dạ không á, tỷ lệ đẹp rất thấp. Rất thấp luôn. Đúng rồi, rất thấp. Giống như là 30/70. 70% ở trong trận là sẽ có cá thường với cá lỗi, 30% mới có cá đẹp thôi, là tỷ lệ đó là cao rồi đó. Còn tỷ lệ thấp nữa là chỉ 10-20% thôi. Wow, cực ha. Dạ. Rồi mình phải lọc ra những con xịn giống như vậy để mình nuôi qua đây. Dạ. Rồi những cái con thành phẩm kia mà nó xấu đi thì mình sẽ bán chợ hay đâu đó. Đúng rồi, một bán chợ. Còn cá lỗi thì mình có thể thả xong, thả luôn cho về tự nhiên đó. Cho tự nhiên về tự nhiên. Anh thấy mấy cái hồ bên đây thì nhiều cá hơn. Tại sao có những cái hồ em nuôi ít quá mà những cái hồ em nuôi dày vậy ta? Cái hồ bên đây á là nó nhậm như hàng tầm trung thôi. Tầm trung thôi. Nên nuôi hơi nhiều, nhưng mà cá đẹp mình cho không gian nó rộng rãi hơn, phơm nó mau nhanh hơn. Cưng hen. Ở đây là em cho ăn trùng hay cám? Dạ trùng rồi cám trứng. Trùng, cám rồi trứng đó. Dạ 3 loại. Trứng là cái gì ta? Trứng là trứng gà mình hấp lên á. Trứng gà hấp lên. Dạ, trứng gà hấp sữa. Anh mới nghe luôn á. Đó là chắc bổ béo, dỗ béo cho cá vàng này. Cái con cá nhỏ thôi các bạn, bé xíu thôi. Cái này là cái loại mà bạn kêu là nó đã không có được sinh rồi đó, mà mình thấy cũng rất là đẹp ha, khá là đẹp. Tụi này là nó kêu bằng đuôi cục hay là tini ta? Dạ tini. Tini ha. Dễ thương ha. Ở cái size này thì giá thành phẩm mình là bao nhiêu? Khoảng size này khoảng tầm 100.000 con. 100.000 con. Dạ. Là lựa thoải mái đúng không? Dạ đúng rồi, lựa thoải mái. Cứ vô bắt lựa thoải mái. Còn những bạn mà xịn hơn như bên đây? Còn những bạn xịn hơn bên đây thì khoảng tầm giá tầm 1.200.000 tới 1.500.000 một con. 1.200.000 tới 1.500.000. Dạ, hàng là bao chất lượng. Xịn hơn như vậy là mình đã đi chơi, mình thi cử đâu được chưa? Dạ được đó. Được rồi ha. Mình phơm để thi cử luôn, ngon lành. Nếu mà mới tham gia vào mà mình muốn là để mình cọ sát, mình muốn tham gia thử thi cử thì mình 1.200.000 cũng không phải là cao. Dạ đúng rồi, cũng là okay. Cao. Ở cá môn cá khác thì anh không biết ha, nhưng mà bảy màu với lại beta, một cái con cá hoặc một cặp cá đem thi cử được nó nằm từ vài triệu là bình thường. Dạ đúng rồi. Mình cá là dạng cá tiễn mà. Nên vài triệu là chuyện đó bình thường. Anh nhớ có một cái cuộc thi nào đó thì cái bạn đó đấu giá cái con cá mà trong một cái bảy màu á, ở trong một cái giải đấu đó, sau đó đấu giá như là 6-7 triệu gì đó. Thì những người ở trên mạng họ nói là khủng quá, đi mua cái cặp cá bảy màu mà 6-7 triệu, nhưng mà họ không biết cái giá trị của mang lại của cặp cá đó. Dạ đúng rồi. Năm 2021 của 23 là em có thi một con cá size tầm 3 inch, là tầm 3 ngón, là được giải 2, là con đó em bán được 23 triệu. Wow. Đã ha. Dạ. Nhưng mà khi mà mình bán một cái sản phẩm mà một cái sản phẩm mình yêu thích, một sản phẩm mình thương, mình phải rất là bức rứt các bạn, rất là nói chung là một cái sản phẩm mà nó đem lại cho mình nhiều giá trị tinh thần quá, mình bán với cái giá nào mình thấy cũng hợp lý, không hợp lý. Đúng rồi. Cái người mua mình cũng phải chọn cái người mà họ yêu thích cái môn này thiệt sự. Đúng. Phải chọn người ta phải chọn con cá mà với đặc điểm đẹp, sắc nét, người ta mới bỏ tiền người ta chơi mấy con cá đó. Đúng rồi. Khi mà số tiền lớn thì người ta cũng phải chọn cái nơi uy tín đó. Dạ đúng rồi, phải chọn nơi uy tín. Mình đi tiếp theo đi ha. Dạ anh qua cá nhỏ đây. Qua cá nhỏ hơn hả? Dạ, đây là cá nhỏ. Wow. Tầm 22 ngày tuổi. Lần đầu tiên mình được thấy con ba đuôi mà size này mà nó nhiều khủng khiếp tới cỡ này nè. Cái hồ này chắc cỡ ngàn không ta? Dạ, hồ này 780 con. 780 con. Dạ. Ảnh đếm chính xác số lượng luôn các bạn. Không, nhưng mà thống kê vậy cũng tốt ha. Dạ. Sau khi mình nuôi một thời gian, khi mình tách ra rồi mình mới biết rằng là mình còn được bao nhiêu con, rồi nó thiệt hại bao nhiêu đúng không? Dạ đúng rồi. Nó chưa tới 1 tháng tuổi các bạn. Nói thì khó tin đúng không? Rất là khó tin luôn á. Tại vì con cá này nó cũng cả lóng tay mình nè, và lông hình form nó cũng ok hết rồi mà mới 1 tháng tuổi à. Và cái con cá vàng này nè là mình có một đợt mình trải nghiệm, nó là con cá bột của nó nhỏ gần bằng con cá bột beta nha, nó tí ri à. Chắc là nếu gần bằng thì cũng không đúng lắm, nó cỡ bằng con cá xem con cá bột của bảy màu người ta.
Nhỏ hơn anh. Nhỏ hơn nhiều. Quá. Nhỏ hơn. Mà để mà nuôi được một cái size này ha, chưa tới 1 tháng. Dạ đúng rồi. Khó tin. Bởi vì kỹ thuật nuôi của mấy anh bên cá vàng rất là tốt. Dạ. Còn bên đây là được 22 ngày. Bên kia thì được 36 ngày. 36 ngày. Dạ. Cách nhau 2 tuần à? Dạ đúng rồi. Hơn 2 tuần một chút. Bầy này bầy em, bầy này bầy anh. 2 tuần. 2 tuần mà nó đã bự hơn nhau nhiều lắm mà. Con này cỡ 2 lóng rồi nè. Đúng không? Tính ra là cá vàng nó cũng nuôi lâu lớn đó các bạn nha, chứ không phải là mình có nuôi cá vàng mix nó không phải là mau lớn đâu, mà mấy bạn có kỹ thuật nuôi tốt ghê. Như vậy thì là mình cho chế độ mình cho ăn như thế nào để mình có con cá ngon lành như vậy, hay là thay nước hay là môi trường nhé? Cũng nếu như mà theo nuôi cá bột á, bắt buộc phải thay nước, có nước mới vô cá sẽ mau lớn. Mà một ngày chỉ thay ít thôi, tầm 20%. Mỗi ngày luôn? Đúng rồi, phải thay mỗi ngày, tầm 20%. Còn trong cá bột này là ăn trùng nhiều hơn. Một ngày phải tốn hơn là cả ký trùng vô một bầy cá. Một ngày 1 ký trùng? Dạ. Tại số lượng nó quá nhiều. Một ngày mà 1 ký trùng thì 1 tháng mình sẽ là 30 kg. Chỉ riêng một bầy cá số lượng này thôi. Dạ đúng. Wow, bởi vậy là mình mới thấy rằng là cái kỹ thuật nuôi nó là một nè, cái cách chăm sóc là 2 nè, mà giá thành nó cũng định ở cái quyết định này nữa. Tại vì mỗi ngày mà nó 1 ký trùng, bây giờ anh cho là 100.000 1 ký thôi, thì 1 tháng nó phải là 30 triệu rồi. Dạ đúng rồi. 3 triệu 3 rồi. triệu một cái. 3 triệu mà một con cá vàng mà em lên được cỡ size kia là bao lâu? Nếu mà heo ganh chu thì nó sẽ chậm hơn nhiều. Còn ganh chu kia là tầm 3 tháng hơn. 3 tháng hơn. Dạ. Nếu như mà heo bằng Onda tầm 3 tháng thì nó sẽ bự hơn là phần ganh chu nhiều. 3 tháng là vậy chi là mình phải 9 triệu. 9 triệu mà mình chưa kỹ là công chăm sóc rồi các kiểu trên đời hết. Dạ đúng rồi. Mà tụi này Oranda thì nó cũng giá thành nó cũng rẻ hơn đúng không? Không, nó cũng không rẻ. Không rẻ. Tùy theo con cá đẹp với con cá xấu thôi. Cũng tốn công nhiều ha. Nhưng mà cái này là em đã lọc cá đẹp xấu chưa? Dạ em đã lọc hết lòn bộ lỗi, lông tật lỗi đúng không? Dạ đúng rồi. Đây là cá mà gọi là mình không lỗi hoặc là ít lỗi nhất có thể ha. Khá là đẹp ha. Rồi bao lâu thì ở cái size này thì bao lâu thì bắt đầu em tách nó ra? Dạ tầm 2 tuần nữa bắt đầu phải tách, lựa thêm một lần nữa để tách cá tầm trung ra và tầm đẹp xuất sắc ra. Mà ở trong này thì anh thấy cái màu con cá nó không có được đẹp giống như là mấy con cá bự kia nha. Dạ đúng rồi anh. Sao nó không được đẹp bằng mấy con cá kia ta? Tại vì cá bột này là chưa lột màu. Chưa lột, nó lột màu. Dạ nó đúng thay rồi, đổi nó theo thời gian. Lột màu. Giống Fancy. Dạ, càng lớn là càng đậm màu. Và nó có dừng lại ở khoảng thời gian nào không? Dạ không. Cứ là nó thay đổi theo độ tuổi đó. Dạ đúng rồi, thay độ tuổi. Cũng càng lớn càng đẹp. Tức là nó đậm lên. Đúng. Chứ nó không phải là lột đổi màu đi luôn. Nó đậm lên, có con thì nó sẽ nổ màu, có con thì nó sẽ đậm màu lại. Có con mà màu nó sẽ có thể lột qua màu khác luôn. Hấp dẫn vậy. Dạ. Thú vị ha, tính ra là nuôi con cá vàng rất là thú vị. Anh hồi đó giờ anh cứ nghĩ rằng là một con cá ví dụ như là sinh ra nó màu như vậy đi thì lớn lên nó cũng sẽ như vậy thôi. Dạ không, nó sẽ đổi màu. Dạ nó sẽ đổi. Hay quá vậy ta. Ở đây đi phải chú ý là nhiều khi đạp với dây oxy cái rút oxy mấy bạn. Bài này chắc nhỏ hơn đó đúng không? Dạ bài này nhỏ hơn. Bạn có thấy không? Đó. Là cái này chắc có chừng 2 tầng không? Dạ chưa tới 2 tầng. Chưa tới 2 tầng. Khéo quá khéo, nuôi khéo quá khéo, coi như là trùng mình thả là ăn là maximum đúng không? Dạ đúng rồi, cá nhỏ là ăn maximum hết. Nhưng mà nó không bị đường ruột, nó không bị bể bụng hết ta? Dạ không, trùng là nó tiêu hóa nhanh. Thêm phần nữa là nó ăn liên tục, nó tiêu hóa rất là lẹ. Tức là cái bao tử nó căng ra rồi, nó đúng quen rồi. Với cường độ đó rồi. Dạ đúng rồi. Chứ thí dụ như một con cá mà mình ít cho ăn thì cái hôm nào mình cho ăn nhiều là anh thấy nó bị sình bụng. Dạ đúng rồi, con cá nó nhầm khi bây giờ hôm nay mình cho ăn nhiều quá, cái qua ngày sau cái mình cho ăn ít lại, cái ngoài sau mình cho ăn nhiều lại là ăn cá bao tử từ nó bự xong nó teo lại là nó hóp lại luôn. Hay quá. Nó sẽ hay bị đường ruột nhiều. Đây cũng là một cái kỹ thuật các bạn ha. Rồi mình đi tiếp khu vực nào nữa em? Bên đây mình còn một cái hồ cá bột nữa nè. Wow. Cái cá bột này nè thì anh thấy em nuôi ở cái hồ nó có diện tích nước nó cũng rộng, nhưng mà cái mặt
kêu sao ta, cạn á. Dạ, cái hồ cá bột. Đúng là cá bột là nó nước nuôi không cao, nó chỉ tầm 30 thôi. Nước tầm 30 thôi là cá bột nó khỏe. Nuôi nó dễ khỏe. Với thêm một phần của em ở đây em nuôi cá bột là em xả tràn nước. Em không cần cao nước. Mình cần diện tích bơi thôi. Được, đúng rồi, cần diện tích bơi rộng. Bề mặt nó rộng ra. Là em xả tràn qua đây. Dạ đúng rồi. Xả tràn ở đây. Và nước cứ rỉ về. Dạ. Như vậy là ở đây mình xài nước giếng. Không, em xài nước máy. Nước máy luôn. Dạ. Nước máy mà xả như vậy là tiền nước cũng ngon lắm á. Nhưng mà như vậy cá nó có nhảy vào đây không ta? Dạ không, cái vàng là đặc tính không nhảy. Nó không chui vào đó hả? Dạ. Cũng là một kỹ thuật các bạn ha. Tức là cái này em xả tràn, cá bột là em xả tràn và em để như vậy thì khoảng chừng mỗi ngày em thay 20% nước nữa. Không, nếu như mà xả tràn là không thay. Còn cái hồ này xả tràn là không thay. Dạ đúng. Còn mà hồ có lọc bắt buộc phải thay. Hồ này là mình không lọc rồi đúng không? Dạ đúng rồi, hồ không lọc. Phía dưới này là mình đã hết rồi nè. Dạ đã tách hồ ra rồi đó. Hồi nãy giờ nói nhiều quá mà không quay cá cho các bạn xem nè. Đứng lại chút xíu quay cho các bạn xem một con cá bột mà chắc nó bằng size bên kia là khoảng chừng 22 ngày tuổi ha. Dạ đúng rồi. Có con nó cũng nhỏ hơn chút. Nhưng mà ở đây thì mình nhận thấy rằng là cái con cá nhỏ nhưng mà lông hình nó rất là đẹp ha. Thì cái size nhỏ theo cái kinh nghiệm nuôi cá của mình á, ở cái size nhỏ này nè, mà nếu mà con cá nó đẹp á thì khi lớn lên nó sẽ rất là đẹp. Rất là đẹp ha. Nhìn mấy bé rồi căng tròn ở size nhỏ là mình đã thấy người ta form con cá rất là đẹp rồi. Size này đã lựa hết rồi đó. Xinh ghê. Và lúc nào đặc điểm trong hồ cũng có một cột trùng. Coi như là mấy bạn là không bao giờ cần phải dành ăn hết đó. Cứ là tới giờ ăn là cứ vô đớp thôi. Dạ đúng rồi. Dạ. Đây em còn một bầy đây nữa nè. Nhiều ha. Dạ, một bầy này là 14 ngày tuổi. Thường á là bình thường anh nuôi cá đó thì ở thành phố Hồ Chí Minh mình á rất là ít trại cá ba đuôi. Dạ đúng rồi. Hay là do anh không biết ta? Ít lắm anh. Ít trại cá ba đuôi ha. Tại cá ba đuôi thường là người ta cần diện tích rộng. Người ta mới dễ phơm cá này nọ. Và thường là những cái trại cá ba đuôi á, thì anh thấy là người ta nuôi hồ xi măng. Dạ. Giống như là em đang để đằng sau này là nhiều nè. Dạ, hồ xi măng nè. Và hai nữa là cái hồ cá anh thấy người ta nuôi không dày. Dạ. Thứ nhất là tại vì nuôi không dày để mình hạn chế cái việc mà nó có vấn đề gì nó rủi ro ít thôi. Dạ đúng rồi. Còn ở đây anh thấy em nuôi cũng khá là nhiều ha. Tức là chứng tỏ là cái cách cầm cá của mình nó cũng rất là cứng tay. Dạ. Em hôm nay cũng 8 năm rồi. 8 năm rồi. Dạ. Nhưng mà mình có bao giờ mình gặp trường hợp là nó bệnh hàng loạt gì không? Dạ vẫn có bệnh chứ. Nhưng mà mình đã kinh nghiệm trong trồng 8 năm rồi. Rồi không thể nào mà mình để cho cá chết được. Như vậy thì mình xử lý làm sao? Dạ em cái đó là thuốc men. Thuốc đánh thuốc hả? Dạ. Đánh trực tiếp vô hồ. Dạ phải đánh trực tiếp vô hồ. Em có thể chia sẻ sâu hơn chút xíu về cái thuốc đó không? Ví dụ như mình đánh như thế nào rồi nó là. Nhưng mà tại em thì em chạy. Em đánh theo cái hồ lượng khối nước trong hồ xi măng. Chứ em không đánh theo mà lượng hồ nước trong hồ kiến rất là ít. Đánh sẽ bị sốc thuốc. Nên này em chia sẻ mà đánh theo em là không được, đánh theo hồ kiến không được. Ok thôi mình giữ cái kinh nghiệm đó đi ha. Dạ. Lỡ các bạn nghe các bạn đánh linh tinh. Dạ, đánh linh tinh là đi luôn rồi. Hôm nay thì anh thấy hết trùng rồi ha, hồ này chắc là hồ trùng nè. Dạ đúng rồi, tại vì cái hồ trùng thì người ta sẽ để cái cục gạch giống như này bạn, cho trùng nó không chạy vào đây mà người ta sủi chạy qua đây. Thì nước xả tràn nữa cho nó đỡ dơ, nhưng mà do hết trùng là thành ra là người ta cũng tắt rồi. Nên nó như vậy. Ở bên kia thì còn hai cái hồ để mà form cá nữa, nhưng mà cũng hết cá rồi. Dạ, đã tách hết cá lên nè. Đến đây là gần Tết thì mình cũng đắt hàng nha. Ở đây là một cái hồ cá cũng giống như trong kia ha, mà size này chắc cũng size cũng 20 mấy ngày ha. Dạ tầm 20 mấy ngày. Theo em thì cá nuôi trong hồ kính với là hồ xi măng thì cái nào mau lớn hơn và khỏe hơn? Dạ hồ xi măng sẽ mau lớn hơn. Tại vì hồ xi măng nó có diện tích. Diện tích nó rộng. Và nó cũng nhiệt độ nó cũng ổn định hơn ha. Dạ đúng rồi. Nó mát hơn. Dạ nó mát hơn, nó với mà nó cân bằng được cái pH nữa. Nó không có sốc pH lên pH xuống. Đẹp quá. Dễ thương. Đó là nhiều người mà khi mà nuôi cá vàng á, họ thích có cái mong muốn là họ sẽ nuôi một cái hồ đông vậy nè. Xong rồi cái thả xuống nó bu lại. Dạ đúng rồi. Theo nước mà. Dạ. Nhưng mà khi mà nuôi như vậy thì mình cũng phải đòi hỏi kỹ thuật cũng rất là cao các bạn ha.
Không phải đơn giản mà để nuôi được một con cá nó khỏe mạnh mà nó đẹp mà số lượng như vậy nữa. Ở đây đặc biệt là mình thích là cái nước luôn, các bạn có để ý cái nước không, nó sát cái mặt hồ luôn, nó sát thành luôn, và cá nó cứ là ở trên như vậy nè, đó nhìn đẹp lắm, nhìn dễ thương lắm. Ở đây mình qua cá lớn hơn chút xíu nè. Dạ, ở đây là mình ganh chu. Ở đây là bạn có để một cái ba kỳ để chạy xuống, thì tất cả hồ xi măng bạn đều có ba kỳ như vậy. Và ở những cái hồ kia thì mình thấy có một cái giống như là cái bông sen vậy đó, để sủi nước. Cái đó tác dụng làm gì vậy? Tạo oxy nhiều hơn. Cái này mình chỉ học bên Indo thôi. Indo thì hay áp dụng mấy cái đó. Cái nó từ giống như là một cái nắm đưa xuống để tạo cho cái lượng oxy trong đó nó hòa tan nhiều hơn. Cái đó là mình áp dụng cho cá nào cũng được hay sao? Dạ, áp dụng cá nào cũng được. Chứ không nhất thiết là phải cá vàng thôi. Cái này kinh nghiệm ha. Này hôm nào nhưng mà tại vì thấy cá vàng cái hồ mình rộng, nó tua xuống rất là đẹp. Hồ beta mà tua xuống giống vậy không biết nó chịu nổi không. Ok, đây là những cá mà tụi này là cũng là Ranchu-tini ha. Dạ đúng rồi, cái này là Ranchu-tini. Đây là em mới sức chuẩn bị đi Campuchia. Đẹp quá. Cái này là em lựa rồi ha. Dạ. Dễ thương. Cái bạn dưới kia cũng đẹp lắm các bạn. Thấy không, con nào con nấy nó u nao u nần. Mình cũng thích cái môn này lắm, nhưng mà cái môn này nó đòi hỏi cái diện tích, và nuôi cái con gì thì nó cũng sẽ không có kết thúc ở 1, 2, 3, 4, 5, 10 con đâu. Dạ đúng rồi. Khi mà nuôi vào nó sẽ một hồ nhiều. Rồi bắt đầu mình sẽ đầu mình đi săn đón những con mà xịn hơn, đẹp hơn, rồi hồ nó sẽ đẻ ra từ từ. Cho nên là môn nào mà chơi là phải chuẩn bị chỗ trước. Dạ đúng rồi. Đẹp quá. Chơi cá là càng ngày càng đẻ hồ đó. Cái tụi này nó màu như vậy thì nó có cùng cái tên gọi màu với nhau không? Dạ không. Ví dụ như con đốm, mấy con đốm này tên mấy con đốm này nếu như mà gọi tắt thì nó là calico. Calico. Mình có cái phân biệt nào để biết là nó là calico không? Dạ nó là đốm thôi, đốm là đủ màu thôi. Còn cái vảy mà xà cừ trên người đó? Dạ vảy xà cừ thì mình vẫn kêu là calico thôi, nó cũng là một dòng thôi. Còn bên đây, còn con trắng đó? Dạ con trắng này là gọi là trắng Sakura. Sakura. Dạ. Theo em thì nó có cái vảy nó đẹp hơn đúng không? Dạ đúng rồi, có vảy nó nổi hơn, nổi bật hơn. Dễ thương ha. Còn mấy bạn mà đen thù lùi dưới kia? Dạ đen thù lùi người ta gọi là cơ bản, màu cơ bản á. Màu cơ bản. Đặc trưng của màu cơ bản là đen, trắng đỏ, cam. Hoặc là cam đỏ. Rồi mấy bạn đen này có khi nào sau này bạn sẽ thành calico hoặc là thành những màu khác không? Dạ không bao giờ. Nó sẽ đen về hoài luôn. Dạ nó đen. Một là đen, hai là sẽ cam. Chứ bạn sẽ không màu thành calico được. Dạ đúng rồi. Vậy thì anh nghĩ rằng cái con calico này giá trị nó sẽ cao? Dạ không. Không cao. Dạ không cao. Không cao bằng những mấy dòng cơ bản kia. Nó là calico nó cũng bằng giá như màu cơ bản thôi. Cá đẹp là sẽ cao. Chứ không phân biệt màu. Con cá đẹp, form đẹp là sẽ cao rồi. Còn mà nhầm khi khách người ta thích cái gu màu của người ta thích màu calico nhiều màu để ngắm cho đẹp. Nhầm người thì người ta muốn để đen luôn, càng đen thì càng đẹp, đó gọi là đen huyền thoại đó. Vậy thì khi mà nói về màu sắc đi thì có khi nào nó một cái con ví dụ như là nó đốm như vậy nè, nó kêu mình kêu bên chép coi nó sẽ kêu bằng là tancho coi đi. Dạ. Thì nó đốm giống như vậy hay là có một cái màu sắc đốm mà đặc biệt đi thì cái con nó giá trị nó cao hơn đúng không? Dạ đúng rồi. Đốm càng đốm đẹp là càng giá trị cao hơn. Độc lạ. Dạ đúng rồi, với phần màu phải đều. Cái phần màu nó phải tán đều ra là nó rất là đẹp. Nó làm nổi bật con cá lên đó. Nói chung là ngoài trừ form nè, sức khỏe nè, thì màu sắc là cái yếu tố quyết định cái giá trị của cá. Dạ. Bên đây là mình thấy có bự hơn nè bạn, size lớn hơn. Size này bằng mấy con cá trong hồ nãy không ta? Dạ nó cũng ngang ngang thôi. Đây là ganh chu. Đây là màu cơ bản này như em nói nãy là màu cam. Màu này là mình thấy nhất rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Đây là màu cơ bản đặc trưng. Đẹp quá, dễ thương quá. Tròn úm. Tini này là mình đã có mặt ở Việt Nam lâu chưa? Khoảng 1 năm hơn. 1 năm hơn. Mới 1 năm thôi? Dạ đúng rồi. Ồ, ở dưới kia có mỗi con lau kính da beo. Nó bự lắm bạn. Hay như con quái vật vậy đó. Khổng lồ luôn. Thấy con da beo này nè, anh mới nhớ một câu chuyện.
là tất cả những bạn nào mà xem video của anh hoặc là video mà mình xem ở trên mạng thì các bạn đều nói là cái con lau kiến da beo này nó mút nhớt của con cá và làm cho con cá nó chết. Dạ đúng. Nhưng đúng mà là có phần là da beo sẽ mút nhớt con cá. Nhưng mà bạn phải chọn con cá da beo nhỏ, nuôi từ nhỏ tới lớn nó sẽ không mút. Trừ khi mà mua con bự về bỏ vô hồ, bắt buộc phải nút con cá để nó đủ chất dinh dưỡng nó sống. Đó là vậy. Theo một cái kinh nghiệm đó anh học từ một bạn á, thì bạn nói rằng là cái nguồn thức ăn bên trong nó đủ thì con da beo nó sẽ không có mút nhớt con cá. Dạ đúng rồi. Giống như là cái con da beo này của em mà là anh thấy là chắc chắn là nó không mút con cá, tại vì nó không còn chỗ để nó mút nữa. Nó bự quá bự nè. Dạ nó bự lắm. Nó bằng hơn một cái cùm tay mình các bạn. Cái con này mình nghĩ ước lượng nó khoảng chừng 40-45 cm. Thì cái con mà cỡ này á, thì là nó mà mút con cá nào chịu nổi đó. Dạ đúng rồi, nó mút là con cá không còn nhớt luôn. Cho nên là anh nghĩ rằng là nó đủ chất dinh dưỡng nè, nó đủ mập màu, nó đủ rồi thì nó sẽ không mút nhớt con cá. Dạ đúng rồi. Nhưng mà cái điểm lợi của cái con lau kiến da beo là anh thấy rất là lợi nha. Thả vô hồ là hồ gần như là nó sạch sẽ. Dạ đúng. Nó là nhân công rất là tốt. Dạ đúng rồi. Cho nên là không hẳn là lúc nào con da beo nó cũng sẽ mút nhớt con cá đâu. Hoặc là có thể là con cá các bạn đuối rồi, hoặc là nó qua đời rồi, nó có dấu hiệu bệnh nữa. Đúng rồi. Thì cái con da beo nó mới bu là nó mút, chứ còn bình thường như vậy là cũng bơi bơi giống như vậy là hơi khó mút nè. Dạ. Bơi bơi như vậy bắt nó còn khó nữa. Dạ đúng rồi. Nên mấy hồ này em đâu cần chà đâu, nó vẫn sạch bóng vậy luôn. Dễ thương ha. Một cái hồ quá lớn luôn á, mà nuôi chỉ có 10, 20, khoảng chừng 25 con cá. Dạ đúng rồi. Như cái hồ bơi luôn á. Tính là nuôi cá vàng là rất là tốn diện tích ha. Rồi hồ này khoảng 3 khối 2 tới 3 khối 4. 3 khối 2 tới 3 khối 4. Ủa mấy cái này là thiệt hay giả? Dạ thiệt chứ. Thiệt cái hả? Đẹp vậy. Cái này tên gì em? Dạ là gấm ngũ sắc. Gấm ngũ sắc. Dạ. Ở bên bạn Quy cá vàng á thì bạn trồng cây va. Dạ đúng rồi. Bên mà em thì anh thấy cái này nó đẹp hơn nè. Nhìn nó giống đồ giả ghê. Cái này nó đắt không? Dạ không anh, nó cũng rẻ chứ không đắt, nhưng mà nó nhảy con nhiều. Chủ yếu là mình trang trí với nó cũng lọc nước đúng không? Dạ đúng rồi. Nhìn nó không gian nhìn vô nó bắt nhìn mắt nó lên cây cối hơn. Dạ. Dễ thương. Ở đây là mình còn có mấy bạn cũng tini nè. Cái này tini tail mà size nhỏ hơn. Kỳ công ha. Dạ. Từ cái bạn này mà qua bạn kia thì chắc phải mất phải cỡ 2 tháng nữa. Bên này qua bên cái hồ mà bên kia tầm 3 ngón á, phải tầm 2 tháng nữa. Còn mà qua bên cái hồ đây thì chắc tầm 5 tháng 5 tháng. Dạ. Kỳ công ha. Lâu à. Nói chung là em khi mà em bán, em kinh doanh, em nuôi, em sinh sản một thời gian vậy đó. Theo em thì cái size nào là anh thích nhất, thích bán nhất? Em thích bán nhất là tầm size 3 ngón, là con cá rất là đẹp. Và size đó mình nuôi cũng ngắn hạn hơn đúng không? Dạ đúng rồi, ngắn hạn hơn. Nhưng mà trong cái đó là đang phát triển bung body lên. Là con cá rất là đẹp. Là khách hàng cũng nên chơi vào cái khoảng thời gian đó. Các khách hàng nên chơi là tầm 2 ngón rưỡi, 3 ngón là cá rất là đẹp. Còn mà size mà bự hơn thì mình nuôi nó lâu lớn hơn hả? Dạ đúng rồi, phải kỳ công hơn nhiều. Và nó có khả năng xuống nữa. Dạ đúng, nó phải mình nuôi không khéo. Dạ. Ở đây thì mình cảm nhận là rất là mát các bạn ha. Đó, cái hồi nãy mình nói cái dòi sen là cái này nè. Cái đài sen là cái này nè. Thì cái này chắc là bạn cũng tự chế đúng không? Dạ đúng rồi, cái đó tự chế hết. Tự chế đó, nó phun, nhưng mà ở ngoài thấy cũng có bán. Dạ đúng, nhưng mà nó sẽ nhỏ chứ nó không được bự như vậy. Bạn dùng một cái bơm công suất lớn nè, rồi bạn đẩy nước ra thì bạn nói là như vậy thì nó sẽ tạo lượng oxy tốt hơn ở trong cái hồ cá. Thì mình cũng sẽ nghĩ như vậy á, tại vì mình thấy rằng là rõ ràng là cái con cá của bạn trong đây nó không có một cái ổ sủi oxy nào hết nè, mà nó rất là khỏe mạnh nè, nó rất là bơi linh hoạt nè. Thường á là ở những cái cá cảnh á, nếu mà bạn cá không đủ oxy á thì nó sẽ ngồi lên trên nó đớp, và nhất là ba đuôi. Nhưng mà mình không thấy bạn nào đớp hết. Dễ thương, đẹp quá. Tí xíu mà nó đẹp lắm, nó hơi bị bóng xíu, bạn thông cảm ha. Dạ. Ở bên đây cũng là một cái hồ như vậy ha. Hồ này thì bạn bơm nước từ, hình như em xài nước trung tâm hết ta, hay là nước trong hồ này em bơm lên luôn? Lên đây là nước trong hồ bơm lên. Anh tưởng đâu là xài nước trung tâm, mình bơm vòng, mình đi lọc vòng mình lên chứ. Ở đây là cái này là cái lọc thô thôi, để mình tạo lượng oxy cho nó thêm nhiều xíu.
Ở đây cũng là một cái hồ cá vàng nữa. Một cái hồ này thì số lượng đông hơn nè, và lúc nào cũng đặc điểm là trùng trong đây rất là nhiều. Mỹ ơi, anh hỏi cái là dạ. bình thường công việc hàng ngày của em ở đây như thế nào? Công việc em ở đây chỉ có thay nước cho ăn rồi quay clip thôi. Một ngày thì mình tốn bao nhiêu tiếng đó? Ở đây chắc một ngày tốn mười mấy tiếng trong đây à, không có đi đâu được. Mất hết Dạ, cả mất hết cả ngày trong đây trời luôn ha. Dạ đúng rồi. Mỹ là có gia đình chưa? Dạ, em mới có gia đình cả một năm hơn. 1 năm hơn ha. Dạ. Mới có gia đình. Rồi sắp tới là bắt đầu cũng sẽ bận bịu hơn, Dạ, con cái rồi này nọ. Có bận bịu hơn. Vợ em có mê cá không? Vợ em thì không có mê gì nhiều, chỉ có em mê thôi. Vợ mê thu nhập thôi đúng không? Dạ. Nói chung là công việc nào thì mình cũng đòi hỏi là cái đam mê nè. Dạ đúng rồi. Rồi mình phải có cái thu nhập nữa. Dạ đúng. Nhưng thu nhập mình tốt thì mình sẽ theo nó. Thu nhập mình tốt, mình đam mê cái duy trì nó hơn cái mức có thể. Rồi mình thích cái này thì thích cái cá này mình nâng cấp nó lên, làm đẹp hơn. Khi nào là mốt vụ vợ kêu vợ về phụ chung để mình có nhân viên sai đỡ tốn tiền thuê nhân viên. Cái này phụ kêu về chắc thu tiền thôi chứ. Mà anh thấy đang trend là cái nữ mà mấy bạn trẻ mấy bạn nữ rồi đó làm vlog. Dạ đúng vlog rồi. trên TikTok á. Dạ đúng. Vlog nuôi cá view rất là cao. Dạ đúng rồi. Mà thanh niên trai tráng đàn ông như mình thì làm vlog thì phải là về kinh nghiệm về này về kia, còn mấy chị là cứ sàn nuôi cá thôi mà cũng có view rất là cao. Dạ đúng rồi. Cho nên là tận dụng. Ở đây mình quay sơ cái lọc của bạn cho các bạn thêm. Lọc nó cũng rất là đơn giản. Ở đây là một cái này là kêu bằng matrix à. Dạ, ở đây là chi mắt. Chi mắt để làm ngăn lắng thôi. Còn bên đây là toàn bộ là full lông vũ. Bên đây là đá lông vũ. Nói chung là cũng khá là đơn giản. Ở đây thả kiếm con gì thả đây nó mũi. Ở đây xả nước hoài. Hay xả lắng ra cho bớt thôi. Nó cũng đơn giản mà hiệu quả ha. Cá ở đây bạn nuôi cũng rất là khỏe nè. Ở những cái hồ lớn này mà nếu mà bệnh thì làm sao em phát hiện nó bệnh được? Dạ theo kinh nghiệm nha, phải theo kinh nghiệm. Như hồ lớn con cá nó vẫn bơi lọ đò chứ không phải mà như hồ kiến mà mình dễ phát hiện. Phải có kinh nghiệm trong cái mấy hồ này. Rồi khi mà nó bệnh, ví dụ như em phát hiện bệnh một con như vậy rồi em xử lý sao? Bệnh một con mình phải xử lý một hồ luôn chứ không hồ luôn. Dạ phải xử lý một hồ. Tại bệnh nó sẽ lây. Bắt buộc là vi khuẩn nó trong hết cái nguồn nước trong cái hồ này. Mình phải xử lý là nguyên một hồ chứ không thể nào mà bắt một con nó ra trị không. Rồi như cái hồ như vậy thì bắt đầu là em thay nước, đánh thuốc. Dạ, thay nước hạ mực nước xuống, bắt đầu mình phải đánh thuốc. Mình đánh như vậy thì bao lâu nó hết? Khoảng 2 tới 3 ngày. 2 tới 3 ngày là hết rồi? Dạ đúng rồi. Anh nghĩ cũng phải cả tuần lễ chứ. Tại vì tụi này mà thường là như anh chơi anh amateur thôi. Anh thấy nó bệnh anh cũng đánh tím rồi linh tinh những cái thuốc phổ biến. Thì tím thì trong phần tím là anh em trong chơi có về là ưa chuộng nhất là phần tím. Như phần tím là nữa sẽ hư vật liệu lọc. Nó sẽ bám một cái màng trên cái vật liệu lọc đó. Nó không ra. Nó tím luôn cái vật liệu lọc. Dạ đúng rồi. Là vi sinh nó không có bám được trong đó. Tức là mình đánh như vậy thì mình phải thay luôn cả vật liệu lọc luôn. Dạ. Thì đó anh chị, nhưng mà anh thấy nó cũng lâu lắm, cũng cả 5 bữa tuần lễ á. Dạ. Nó là hên nha. Hồ không hên thì mình thay cá mới. Không hên thì mình thay cá. Dạ. Ok, mình đi tiếp chỗ tiếp theo ha. Ở đây bây giờ mới thấy cái tên trại nè. Dạ. Bạn này mà không để cái bảng đằng trước. Dạ, mà cái bảng nó nằm trong đây. Nó là M Farm. Dạ, M Farm. M Farm nghĩa là gì ạ? Là có thể đọc xuông là Mỹ nông trại. Mỹ nông trại. Có thể đọc ngược lại là nông trại của Mỹ. Nông trại của Mỹ. Dạ đúng rồi. Đó là có hai nghĩa. Cái này em phải để cái này nè, nó làm thêm một cái ra đằng trước cửa. Dạ. Thì thương hiệu của mình đi giấu vô trong. Dạ cũng muốn nhưng mà sợ là có người ta kiếm chuyện mình không có làm được. Nói chung là Mỹ thì cũng là ổn định về cái nguồn cung và cầu, tức là bạn cũng làm nó tương đối vừa đủ vừa phải. Đúng rồi. Và thành ra là bạn cũng không có nhu cầu về cái khách mà bình thường ở ngoài người ta thấy, đúng không? Mình gọi là khách vãng lai. Dạ đúng rồi, khách vãng lai đó. Còn những bạn online thì mình cứ thoải mái. Dạ đúng rồi. Cũng có nhiều khách gần đây người ta nói là ủa sao có trại trong đây mà mình không biết.
tại em đâu có để bản đâu. Nhưng mà khách thì chỉ vô tham quan thôi, tại giá thành nhiều khi người ta nói giá thành cao quá, người ta nói nuôi thì sợ phí. Nên bởi vì em là kinh doanh online nên là tiếp xúc với những người xa xa thì người ta có kinh nghiệm, người ta chơi nọ đó, người ta mới tìm đến em được. Chung là người có đam mê về bộ môn cá vàng và nói chung là về hiểu biết về chất lượng và giá trị con cá. Đúng rồi, thì mình đỡ mất công giải thích đúng không? Dạ. Nhưng mà nói chung là bạn nào mà đam mê cá cảnh hoặc là đam mê cá vàng thì tới với Mỹ chắc em nghĩ cũng ok mà. Dạ. Thoải mái ha. Dạ. Rồi mình ở đây mình có cái gì ta? Đây là mình có Ganchu Sakura. Ganchu Sakura. Hồ này là được ưu ái, nằm ngay bảng hiệu này. Cho nên chắc là cũng là xinh trai đẹp gái lắm đây. Dạ. Hồ này là chuẩn bị xuất đi Hàn Quốc. À, nguyên hồ luôn. Dạ, nguyên hồ luôn. Dễ thương. Xuất đi Hàn Quốc. Là khách ở Hàn Quốc là họ cũng lên liên hệ em qua online trên mạng ha. Dạ đúng rồi. Rồi mình có cần phải cho họ xem về con cá chất lượng không? Dạ có chứ. Mình sẽ vớt lên hồ xô cho họ xem. Quay chọn từng con luôn? Không, mình quay chung. Tương đối thôi. Dạ, quay tương đối thôi. Mình ví dụ mình vớt 5-10 con mình quay cho chất lượng đó là mình bảo hành cho người ta đúng là chất lượng của toàn bộ. Chứ không phải mà có con này con kia. Coi như là mình quay một cái con tầm trung thôi, rồi mình chắc chắn là con cá nó sẽ từ đó trở lên. Dạ đúng rồi. Anh hiểu rồi. Ủa mà em bắt đầu với cá cảnh như thế nào mà bây giờ mình lại là chơi cá vàng tới giờ này ta? Em bắt đầu cá cảnh, em vô môn cá cảnh này là em vô cá vàng luôn. Là không chơi con khác? Dạ đúng rồi, em vô lúc mà 2015. Bắt đầu em chỉ tập nuôi chơi thôi. Ai ngờ bén duyên vô cái nghề này luôn. Rồi khi nào mà em bắt đầu chơi chuyên nghiệp con này? Rồi mình mua bán làm trại nữa? Em làm trại là năm 2021. Còn mà em buôn bán là lúc 2020. 2020. Dạ bắt đầu là em ra buôn bán luôn. Là tính tới nay là được 4 năm. Dạ. Đó bà là buôn bán số lượng nhiều chuyên nghiệp đúng không? Dạ đúng rồi, số lượng nhiều chuyên nghiệp á là khoảng tầm 4 năm nay. Còn em chơi là phải 8 năm, 9 năm. 8-9 năm. Dạ. Xong mình sẽ thành lập lên, sau đó mình thành lập lên thương hiệu là em Farm như ngày hôm nay. Dạ đúng rồi. Thì hầu như là em là đặc biệt á, tại vì hầu như là ai mà lâm vào cá cảnh á, như anh đi thì anh cũng sẽ chơi lượng vòng nhiều con. Dạ. Sau đó mình sẽ có cái con phù hợp. Dạ đúng rồi. Con phù hợp với mình là bắt đầu mình mới chơi. Dạ. Anh có nghe một cái tin về cái con này là cái con này nè, em nghe xuất khẩu đi Hàn Quốc thì anh cũng hỏi thêm. Dạ. Là cái con này có một số thị trường mình không xuất được đúng không? Dạ đúng rồi, phải có một số thị trường là chưa có shipper vận chuyển nên mình chưa có đi được. Vẫn có khách online người ta đặt hàng nhưng mà mình không đi được. Không xuất đi được. Ví dụ như thị trường Mỹ này chẳng hạn đúng không? Dạ, thị trường Mỹ mình vẫn đi được. Nhưng mà sẽ đi rất mất lâu, đi xa, nhưng mà giá thành lại cao. Người ta cũng ngại cái phần đó. Tại vì anh thấy cũng có khách ở nước ngoài anh là cũng có con cá này. Dạ. Và anh thấy là họ nhập từ Thái Lan. Dạ, đúng từ một số quốc gia mà châu Á gần mình. Dạ, thì anh nghĩ mà khi anh hỏi họ thì họ nói là con cá này từ Việt Nam. Dạ. Thì anh nghĩ rằng mình sẽ đi qua một cái đường khác chẳng hạn như Thái Lan. Dạ đúng. Anh cũng mong sau này mình ở Việt Nam mình cái thị trường cá cảnh nó cũng như là cơ quan nhà nước họ hỗ trợ. Dạ. Để cho mà cái việc mà phát triển về xuất khẩu cá cũng như kinh doanh cá mình nó tốt hơn. Dạ, hiện giờ thì có khách nó đã là khó rồi. Dạ. Mà xuất đi khó nó lại càng buồn hơn. Dạ, xuất đi khó nữa. Tức là như giờ ở Philippines là không xuất được. Không xuất đi Philippines được tại giờ chưa có nhà vận chuyển. Mà người bên đó người ta hỏi mua cũng nhiều. Dạ, hỏi mua nhiều lắm nhưng mà mình không xuất đi được. Tiếc. Còn bên Mỹ thì giá thành cao quá. Nhưng giá thành ship một thùng tới 350 đô. 350 đô. Dạ. Là khoảng 10 mấy triệu. Như vậy 350 đô vậy mình được bao nhiêu con? Nếu như mình đóng cá nhỏ là một bịch mình sẽ được 4 con. Mình đóng cá lớn hay một bịch cầm 2 con. Đó là sẽ đi rất là khỏe qua bên bển. Là một thùng á hả? Dạ đúng rồi, một thùng là tới 4 bịch nha. Một thùng 4 bịch, tức là trung bình là một thùng là mình sẽ được mười mấy con. Dạ đúng rồi. Mười mấy con mà 300 mấy chục đô chạy ra cũng khoảng 10 triệu hơn mình. 10 triệu hơn. Cao ha. Dạ đúng rồi. Nhiều khi tiền cá còn không bằng tiền. Dạ đúng rồi, tiền cá không bằng tiền ship nữa. Nhưng bởi vì người ta ngại cái vấn đề đó. Mà con này cái lượng oxy nó thở cũng nhiều, khi em đóng như vậy thì nó chịu được bao lâu? Đóng 2 con sẽ chịu được một bịch đi được 2 tới 3 ngày.
Còn mà mình đóng nhiều thì nó khoảng tầm 2 ngày đổ lại. Vậy thì anh thấy bởi vì lý do anh chọn beta là vậy đó. Dạ. Beta anh đóng là có thể là từ 5 tới 7 ngày là không có rủi ro. Dạ đúng rồi. Không rủi ro. Và có một cái đợt mà dịch thì chắc anh em mình cũng có cảm giác giống nhau. Khi được một đợt dịch thì đợt đó là vô tình thôi là anh ship cái hàng đi. Và nó lockdown. Và nó bu cục đóng cửa. Thế là cái con cá của anh nó nằm ở trong đó, anh đi gửi đi 3 con thì một bé mới, sau đó một bé về là một bé mới vừa chết, một bé thì rã rồi. Còn một bé là sống 2 tháng lẻ 7 ngày. Trời, dữ rồi. Trong một cái bọc. Bây giờ anh cũng còn clip ở trên YouTube. Trong cái bọc khui ra mình cũng giật mình luôn. Tức là sức sống của con beta nó rất là cao. Dạ đúng rồi. Lý do đó nên anh chọn beta để anh nuôi. Nhưng mà beta thì khi mà nuôi sinh sản chuyên nghiệp thì nó cũng có rất là nhiều cái bệnh. Dạ đúng. Linh tinh. Nuôi cái nào cũng phải có bệnh. Nó cũng phải giống con người mình thôi. Đúng rồi. Chứ nó thay đổi môi trường thì bắt buộc phải cá hơi có bệnh. Mỹ ơi, ngày trước mà em chơi cá vàng thì em làm việc gì? Lúc trước em chưa chơi cá vàng là em làm công ty. Làm công ty? Dạ. Công ty có liên quan gì cá cảnh không? Dạ không, còn em làm bên xuất nhập khẩu của công ty Mai. Thì sau này em thấy cá vàng mà nó đẹp, cái đời mua về nuôi trải nghiệm thử, em thấy nó mà thực sự là đẹp thiệt. Mà tại sao em lại nuôi cá vàng mà không phải là nuôi một con cá khác? Tại em thấy lúc đầu mấy con cá khác nhìn nó kiểu nó không có duyên với mình nữa sao. Nhìn nó không đẹp. Thích mập tròn tròn đó không? Dạ đúng rồi, thấy mũm mỉm quá. Đầu tiên là em nuôi là ping pong. Ping pong. Anh cũng thích ping pong. Ping pong nó như trái chanh vậy đó. Nhìn nó rất là đã, thích thấy cưng. Sau này cái em thấy qua là Oenda. Lúc trước là em nuôi Oenda đuôi dài với đuôi chung. Sau này là ra đuôi sọt, đuôi ngắn là như là Oenda sọt Starlight đó. Là em bén duyên đó là em mê Oenda không. Là em chơi nó từ đó tới giờ luôn. Bắt đầu em chiên dòng này luôn. Em chiên dòng Oenda. Oenda sọt teo này nè. Em chiên rồi em làm, em bắt buộc sao mà em phải lai tạo được ra con cá đẹp. Đó. Là mình ép mình vô cái thế là phải làm. Dạ phải làm sao mà ra con cá đẹp bằng người ta. Tại vì thấy người ta làm đẹp quá mình cũng mê. Rồi cho tới bây giờ là mình làm đẹp chưa? Dạ bây giờ làm rất đẹp. Rồi trong suốt mà quá trình mà mình nuôi cá rồi mình chơi cá chuyên nghiệp, mình danh cá như ngày hôm nay nè, thì em có thấy rằng là con cá vàng nó mang tới cho em lợi ích gì không? Dạ một phần là thu nhập. Chắc chắn là thu nhập đúng không? Đúng rồi, chắc chắn là sẽ thu nhập. Một phần là đam mê là nhiều, nhưng mà phải có thu nhập mới nuôi được cái đam mê đó. Và ở trong nuôi cá đó thì anh còn thấy một cái giá trị nó quan trọng lắm nè. Dạ. Là mình có thời gian để mình dành cho gia đình. Dạ đúng rồi. Đi làm mình bán thời gian cho cái công ty, công việc, ước mơ của người khác. Dạ đúng. Nhưng mà mình đi nuôi cá mình lại phục vụ được cho đam mê mình và mình có thời gian để gần gia đình. Dạ. Cái đó anh thấy là quan trọng nhất. Dạ. Thêm một phần được cái thu nhập nó ổn định hơn là mình đi làm công ty. Đúng rồi. Cái thời gian nó rất là thoải mái. Nãy giờ anh em đứng cũng nhiều rồi, thành ra bây giờ anh em ngồi chút cho nó thư giãn. Rồi mình cũng hỏi thêm Mỹ mấy câu nữa thôi. Thì theo anh được biết thì em cũng lai tạo và sinh sản. Thì cá thông thường là ở đây là em có nhập từ nước ngoài về để sinh sản hay không, hay là đổi máu với các anh em mà làm cá trong nước? Dạ em sẽ có nhập nha. Em nhập để em đổi ren, tại là 4 đời ren là phải đổi một lần. Chứ mình không có cho chung đời ren suốt được. Chung đời ren suốt là nó cá không lớn. 4 đời ren là khoảng bao nhiêu tháng? 9 tháng đổi 9 tháng là một đời ren. 9 tháng. Dạ. Có cá là sinh sản sớm là sẽ 7 tháng. 7 tháng. Nó tùy theo cái đời ren của nó. Là em sẽ nhập bên nước ngoài về chứ em không có nhập Việt Nam. Nhiều khi là cha con anh em với nhau chung. Dạ đúng rồi. Với lại ở nước ngoài thì anh thông thường anh thấy cái nước họ phát triển á, như là Thái Lan á, thì cái con cá họ làm nó mới liên tục. Dạ đúng. Nó mới liên tục. Dạ làm con cá mới để là cái gen nó bự. Con cá nó sẽ bự. Nhưng nếu như mà mình làm kiểu mà trùng gen quá là con cá nó không lớn. Ví dụ mình nuôi gen mới đi là con cá nó sẽ tầm 6 tới 7 ngón. Và mình làm gen trùng thì nó tầm 4 ngón rưỡi tới 5 ngón là hết cá hết lớn. Nó là vậy. Mà giá thành mình nhập cao không? Dạ cao. Cao hả? Dạ.
Một con cá như vậy đi về tới tay mình thì khoảng bao nhiêu? Nếu như con cá tới tay rồi khoảng tầm 8 triệu 9 triệu, có con một con thôi? Dạ đúng rồi. Wow. Có con sẽ làm tên mười mấy triệu một con. Đó, hồi nãy mình nói về cái vấn đề mà cá ăn trùng nuôi bao nhiêu tháng thì mình quên cộng tiền con giống vô nữa. Dạ đúng rồi, phải cộng tiền con giống một cặp vô là mình đã là mười mấy triệu rồi. Dạ. Đúng không? Rồi thêm nuôi quá trình nuôi cá nữa. Dạ đúng. Mình phải cộng toàn bộ số tiền đó chia ra bầy cá con. Dạ đúng. Mà nếu mà hên mà thí dụ như bầy cá lấy lại tiền thì mình còn được cái đợt cá sau. Dạ đúng. Còn nếu mà không lấy lại tiền mà cha mẹ nó quy tiên luôn thì mình lỗ. Đúng rồi, cái đó đầu tư cái nào cũng có rủi ro ha. Dạ đúng rồi, phải cái nào cũng phải có rủi ro chứ. Thì trong suốt quá trình mà mình chơi nè, rồi mình mua bán kinh doanh mình chuyên nghiệp như hiện nay thì cũng là 8 năm rồi. Dạ. Thì trong quá trình đó không biết là em có gặp khó khăn hay trở ngại gì trong công việc, trong cuộc sống không? Trong 8 năm thì cái khó khăn nhất là lúc mà mới chơi mình phải đi học hỏi kinh nghiệm, học hỏi bạn bè này nọ, rồi mình mới rút kinh nghiệm cho từ từ. Với mà lúc vô thì mình thấy tập bán nó cũng ngon, kinh tế nó cũng ổn, bắt đầu mình vô từ từ. Nhưng mà lúc mới vô, mới bắt đầu bán thì mình cũng nuôi nhiều, mà nuôi nhiều thì nó rủi ro là bệnh. Đó, bắt đầu cái cũng khó khăn tập 2. Khó khăn tập 2 thì từ từ kinh nghiệm, nuôi kinh nghiệm mà đâu có cái mà có sẵn cho mình để ai chỉ cho mình biết liền. Mình nuôi kinh nghiệm từ từ lên mới xây từ từ thì đắp mình bán có lợi, là mình đắp từ từ lên mình cũng như là cơ ngơi như hôm nay thôi. Khó khăn tập 1, tập năm. 2, tập 3 xong rồi nó mới hình thành nữa không? Dạ đúng rồi, phải có hình thành chứ. Nhưng mà anh thấy là ngày trước á, khi mà mạng xã hội mà nó chưa phát triển á, dạ, khoảng hồi anh là khoảng 2010, 2012, 13 rồi đó. Dạ đúng rồi. Thì mạng xã hội chưa phát triển, thời điểm đó mình có là những cái trang như diễn đàn cá cảnh, như người cá cảnh mình chỉ có lên đó thôi. Dạ. Còn cái Facebook nó không có như hiện nay đúng không? Dạ đúng rồi. Thì năm 2015 là Facebook nó chưa có kiểu như nó chưa có mạnh về trong cái phần cá cảnh nhiều, chứ chỉ có 2-3 cái diễn đàn thôi. Nhưng mà diễn đàn cao nhất là hội cá vàng Sài Gòn là sẽ được 203k người thành viên. Đó là rất là nhiều, nên học kinh nghiệm từ đó mà ra. Chứ không giống như mà bây giờ 2025 mà nó quá phát triển. Rồi khách hàng cũng dễ kiếm mình hơn. Dạ, đúng rồi. Hồi xưa là phần lớn là họ cái địa điểm đó nó nổi tiếng, họ tới đó họ kiếm thôi, giống như là chợ cá Nguyễn Thông, chợ cá Lưu Xuân Tính. Dạ đúng rồi. Chứ hoặc là trại cá nào phải có tên lắm. Dạ thì đúng người ta mới tìm tới, chứ còn dạ, lóc cóc len keng như mình ai biết đâu. Dạ đúng. Nhưng mà bây giờ thì mình sau phát triển thì người ta cũng dễ tìm tới mình hơn. Dạ. Chẳng hạn như video ngày hôm nay anh em mình quay với nhau chẳng hạn. Dạ. Nhưng mà nó cũng có lợi, nhưng mà nó cũng sẽ có nhiều cái hại, tức là sẽ có rất là nhiều người bán. Dạ, và đúng. cũng có rất là nhiều người mua. Thì đòi hỏi mình phải nâng cấp bản thân, đó là con cá mình phải đẹp hơn, chất lượng hơn, dịch vụ tốt hơn. Dạ đúng rồi. Thì mình sẽ có khách hàng thôi. Dạ đúng. Khách hàng bây giờ người ta chọn chất lượng nhiều hơn, là tại vì đa số là lên diễn đàn nhiều quá. Rất là có nhiều diễn đàn. Hiện tại như bây giờ là khoảng tầm 20 mấy diễn đàn bên họ cá vàng. Đó, nên là người ta sẽ có kinh nghiệm, người ta học trên đó nhiều hơn. Tức là mấy cái group đúng không? Dạ đúng rồi, mấy cái group. Như vậy thì cũng tốt, tức là người ta có nhiều nơi để người ta học hỏi kinh nghiệm, trao đổi. Đúng rồi. Rồi mình cũng có nơi để mình giao lưu, chia sẻ. Dạ đúng. Thì với cái tình hình kinh doanh theo em chia sẻ thì cũng khá ổn định như hiện tại. Dạ. Thì em có nghĩ rằng trong tương lai mình sẽ có phát triển thêm gì không? Mở thêm gì không? Tương lai phát triển là sẽ mở thêm trại lớn. Mở thêm trại lớn hơn. Để được cái phần cung cấp cá đi, bắt đầu đi xứ nước ngoài. Khi đó thì mình cần thêm nhân công ha. Dạ thêm đúng rồi. Thứ ha. Anh cũng chúc em là trong tương lai mình sẽ gặp Mỹ với một cái farm lớn hơn. Dạ. Mỹ phát cá vàng farm, big farm bự hơn. Sau này em cũng chia sẻ cho anh em mới tập chơi, hay là anh em muốn mà tập chơi có cái kinh tế ổn định này nọ, anh em phải học từ từ. Phải nuôi từ con cá xấu trước, rồi mới lên con cá đẹp, rồi phát triển. Lai anh em muốn đam mê, kiểu như đam mê lai tạo này nọ, nhập cá về, rồi thêm phần nữa là phải am hiểu trị bệnh mới nuôi được cái đam mê nghe anh em, chứ không thôi là anh em phải đóng học phí. Phải học trị bệnh trước khi mà học chơi đúng không? Dạ đúng rồi, phải học trị bệnh trước.
Tại vì con cá vàng này là một con cá cũng rất là khó chịu ha. Dạ, nó rất là nhạy cảm với nước. Nó kiểu như mà cá coi thì nó nhạy cảm 10 thì cá vàng nó nhạy cảm 8. Thì cuối cùng là ở trên kênh anh nó có cái câu này cũng khá là hay, câu hỏi này khá là hay, đó là không biết rằng em có cái lời khuyên hoặc là nhắn nhủ nào dành cho những bạn mà có cùng đam mê sở thích với mình nè, cá vàng chẳng hạn hay là cá cảnh, mà bây giờ các bạn muốn kiếm thêm thu nhập nè, hoặc là các bạn muốn nuôi chuyên nghiệp, thì không biết rằng em có cái lời khuyên nào dành cho các bạn để các bạn có hành trang vào cái cá cảnh này nó mượt hơn không? Em cũng có lời khuyên cho anh em mới tập nuôi hoặc là muốn kiếm thêm thu nhập là bắt buộc mình phải nuôi trước từ từ, đừng có hấp tấp. Với môn cá cảnh này là hấp tấp là chưa có kinh nghiệm là sẽ dễ thất bại, dễ gãy, rất là dễ nản. Mình phải nuôi kinh nghiệm từ từ mới lên. Thứ nhất là mình bán nhỏ nhỏ, thứ hai mà cho người nhà thấy coi kiểu như có thu nhập trong bộ môn này thì anh em mới dễ mở trại này nọ, nên phần thu nhập nó sẽ ổn. Giống như anh em đam mê nhiều thì hãy mở trại nha, chứ đừng có mới đam mê thôi mà mở trại là anh em sẽ rất nản. Ví dụ như mà bây giờ người ta đang nuôi sống mà mình mua cái về mình bán lại mà cá chết, bắt buộc mình nản. Đúng rồi, mất tiền, mất vốn. Người nhà thấy gì đâu ai cho mình làm không hoài được. Đó là lời khuyên của em dành cho anh em đó. Ok, cảm ơn em. Ok, thì cũng cảm ơn Mỹ sáng giờ đã dắt anh em mình đi tham quan trại cũng như là chia sẻ kinh nghiệm về cái nuôi cá vàng như thế nào và những quá trình bạn hình thành như thế nào. Rồi, Mỹ có muốn nói gì các bạn không? Đây, em cảm ơn anh Tấn đã ghé tham quan trại bên em. Anh em muốn tìm cá vàng hay là tư vấn về cá vàng hàng đẹp thì cứ liên hệ Facebook Trương Thế Mỹ hoặc là Zalo 090 1419 143. Rồi, tạm biệt anh em nha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại. Dạ.